Kỳ thi đánh giá 4 sao bắt đầu, Tuyệt Đỉnh một mình tiến vào di tích Hải Linh tộc, tình cờ gặp được học trưởng trong học viện. Ngay từ đầu đã chọn cách làm bài ngược đời, cho dù cậu mạnh như Hắc Bào Nhân đi chăng nữa, thì cũng đâu cần thiết phải chọn câu khó nhất để làm ngay từ đầu chứ. Học trưởng Triệu, tôi cho rằng bước đầu tiên của kỳ thi không phải là chọn câu dễ nhất để làm, mà là phải xem lướt qua toàn bộ đề thi và đọc kỹ đề bài. Tuyệt Đỉnh, ta có chút hoang mang, cậu có thể nói thẳng ra một chút được không? Anh hãy nhìn kỹ chỗ này xem. Thì ra là vậy. Triệu Thanh Phong nhìn thêm một lần, trong nháy mắt đã hiểu ra. Trên bản đồ có một dấu hiệu nhỏ không dễ thấy. Quy tắc của kỳ thi rất rõ ràng, mỗi thí sinh phải tiêu diệt ít nhất một con độc dực lưu huỳnh mãng. Mà trong di tích Hải Linh tộc chỉ có 15 con độc dực lưu huỳnh mãng, trong khi số thí sinh tham gia kỳ thi là 50 người. Điều này có nghĩa là kỳ thi lần này ít nhất sẽ loại bỏ 35 thí sinh nếu đi tiêu diệt những ma thú cấp thấp trước. Đến cuối cùng, có lẽ 15 con độc dực lưu huỳnh mãng đã bị những người khác rớt sạch rồi. Tuyệt Đỉnh, nếu đã như vậy, ta sẽ đi cùng với cậu. Ta cũng sẽ đi đến khu vực thác cát vàng. Đối với lời đề nghị của Triệu Thanh Phong, Tuyệt Đỉnh cũng không từ chối. Có thêm một người bên cạnh, thêm một phần sức mạnh. Đang đi thì Tuyệt Đỉnh đột nhiên mở chế độ triệu hồi trước tứ dực thánh thiên sứ Phơ Lên. Trong tay Phơ Lên cầm một thanh cự kiếm dài 7 thước, thân kiếm lóe lên ánh sáng lạnh lẽo. Đây là ma đạo khí cấp AC, kiếm huy diệu, cũng là món quà mà viện trưởng Tô Như Yến tặng cho Tuyệt Đỉnh. Phơ Lên vung kiếm lên, nhận được mệnh lệnh của Tuyệt Đỉnh. Phơ Lên đi theo sát bên cạnh Tuyệt Đỉnh, cứ cách một giây lại vung kiếm lên không trung, nhìn giống như một con robot cứng đờ, chậm chạp. Triệu Thanh Phong đầy vẻ khó hiểu, suýt chút nữa thì tưởng rằng tứ dực thánh thiên sứ đang đánh nhau với không khí. Tuyệt Đỉnh, cậu bảo ngọc thú của mình cứ liên tục vung kiếm vào không khí thế, rốt cuộc là có ý gì vậy? Học trưởng Triệu, anh đã bao giờ nghe đến Hồng Mai thuyền bị động chưa? Trong phòng giám thị di tích Hải Linh tộc, hai giám khảo đang quan sát từng thí sinh, thông qua màn hình lớn có thể hiểu rõ mọi tình hình. Cái tên Tuyệt Đỉnh này của nhiên không phải là người bình thường, tư duy vô cùng rõ ràng, trực tiếp nhắm đến khu vực thác cát vàng. Đúng vậy, tên nhóc này tuy còn trẻ, nhưng tâm tính và trí lực đã vượt xa những người cùng trang lứa. Tương lai thật đáng mong chờ. Chẳng trách gì mà Hải quân đại tướng lại xem trọng cậu ta như vậy, còn đích thân hộ tống cậu ta đi thi nữa. Vừa dứt lời, Lưu Ly đột nhiên cảm thấy buồn đi vệ sinh. Thầy Vương, không được rồi, tôi phải đi vệ sinh một lát. Được, để tôi trông chừng giúp cô. Cô đi nhanh rồi về. Trên đảo Linh Xà chỉ có một nhà vệ sinh, nằm trong rừng cây phía ngoài khu vực giám thị. Lưu Ly chạy nhanh về phía nhà vệ sinh. Bỗng nhiên một bóng đen xuất hiện trước mặt Lưu Ly. Đến khi Lưu Ly nhìn rõ bóng đen trước mặt, đồng tử cô có rút lại, còn chưa kịp hét lên, một đường máu đã rạch ngang cổ cô. Một lát sau, Lưu Ly trở về khu vực giám thị, tiếp tục cùng Vương Hàm giám sát màn hình lớn, bàn luận về tư chất của các thí sinh. Cô Lưu, cô có thấy nhiệt độ có vẻ giảm đi không? Tự nhiên tôi thấy lạnh quá. Thật sao, thầy Vương? Tôi thấy vẫn bình thường mà. Cô Lưu, mau nhìn xem. Tuyệt Đỉnh đã đến khu vực thác cát vàng rồi. Tôi muốn xem thử. Một ngự thú sư 2 sao, có thể một mình tiêu diệt được một con độc dực lưu huỳnh mãng hay không? Tuyệt Đỉnh, ta nghe thấy tiếng thác nước đổ rồi. Hình như còn nghe thấy tiếng đánh nhau nữa. Tuyệt Đỉnh và Triệu Thanh Phong xuyên qua khu rừng rậm rạp, che kín cả bầu trời, đến một vách đá dựng đứng. Dòng thác nước từ trên cao đổ xuống, như một con rồng xanh đang lao ra biển lớn. Dòng nước mang màu vàng đất, hơi nước bốc lên giống như những hạt cát vàng. Đây chính là khu vực thác cát vàng, cũng là nơi sinh sống của độc dực lưu huỳnh mãng. Dưới đầm nước của thác, một con cự mãng toàn thân màu vàng cháy đang quằn quại. Tuyệt Đỉnh, đây chính là ma thú cấp siêu phàm, độc dực lưu huỳnh mãng. 4 thí sinh ở dưới kia chắc đều là người của Bạch Hổ học viện. Lúc này, 4 thí sinh bên dưới thác nước đang vây công con độc dực lưu huỳnh mãng này. Trên quần áo của bọn họ đều in hình thần thú Bạch Hổ. Không khó để nhận ra, 4 thí sinh đến từ Bạch Hổ học viện kia muốn cùng nhau tiêu diệt độc dực lưu huỳnh mãng. Chỉ cần giết đủ 4 con thì sẽ đảm bảo mỗi người đều có cơ hội vượt qua vòng thi. Cách này thơm hơn nhiều so với việc đơn độc tác chiến. Đáng ghét, lớp giáp của con độc dực lưu huỳnh mãng này sao lại dày quá. Chúng ta như kiến cắn voi vậy, hoàn toàn không phá được phòng ngự của nó. Ta đã cho hỏa diệm bạo khiêu hầu của mình xuất chiếu hết công suất rồi, vẫn không thể xuyên thủng lớp bảo hộ bên ngoài cơ thể nó. Mau chạy thôi, con độc dực lưu huỳnh mãng kia hình như sắp tung đại chiêu rồi. Vừa dứt lời, 4 thí sinh đã nhanh chóng tản ra, tốc độ chạy trốn nhanh như Tào Tháo. Con độc dực lưu huỳnh mãng trong đầm nước phát ra tiếng gầm giận dữ. Ngay sau đó, một cái đầu to lớn thò ra khỏi mặt nước. Lập tức, khu vực phía dưới thác nước bắt đầu rung chuyển. Trong chớp mắt, 6 con độc dực lưu huỳnh mãng đồng thời xuất hiện từ trong thác nước. Mỗi con độc dực lưu huỳnh mãng đều há rộng miệng, những chiếc răng nanh độc nhọn lóe lên ánh huỳnh quang, không ngừng phun ra những bọt khí màu vàng. Sau khi phát nổ sẽ tạo ra một vùng sát thương hủy diệt mọi sinh vật xung quanh. Triệu Thanh Phong trốn trong bóng tối, cẩn thận phân tích. Ta đã từng tìm hiểu về nó rồi. Lớp giáp của độc dực lưu huỳnh mãng rất dày. Chất độc lưu huỳnh mà chúng phun ra có thể ngưng tụ thành một lớp khiên độc trên cơ thể, cho nên tấn công trực diện không phải là cách hay, nhất định phải đánh lén. Tuyệt Đỉnh, ta có một ý tưởng. Ta sẽ chịu trách nhiệm thu hút sự chú ý của một con độc dực lưu huỳnh mãng. Cậu vòng ra sau đánh lén. Tuyệt Đỉnh, cậu có nghe ta nói gì không? Cái đệt, người đâu mất rồi?